Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thanh Cooking, món chay ngon mỗi ngày. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món, đây là cái món nước chấm ha. Cái món nước chấm chua ngọt sánh kẹo nè các bạn ha. Các bạn này thấy không? Nó rất là kẹo luôn, nó rất là ngon luôn đó các bạn. Cái này thì các bạn có thể ăn với lại cơm tấm này ha, với lại cơm sườn được đó các bạn. Đây là những cái gỏi cuốn nè. Đó, các bạn cũng rất là ngon nha. Nên là các bạn chúng ta có thể ăn với lại bánh ướt nè, bánh hỏi rồi nè các bạn. Chấm rất là hấp dẫn luôn ha, các bạn thấy không? Cái mùi cái màu nước mắm của mình nè, ở trong xanh ha. Những cái nguyên liệu thì rất là đơn giản, rất là dễ tìm luôn các bạn. Các bạn thấy không? Ngon như ở tiệm luôn các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Nguyên liệu thì chúng ta sẽ có, trước tiên là sẽ có một trái chanh ha, 2 tép tỏi các bạn, một trái chanh, 2 tép tỏi, 2 trái ớt. Thì kế tiếp thì mình sẽ có đó là một chén nước mắm nè, một chén nước mắm chai nha các bạn ha. Thì một chén đường, một chén nhỏ đường và một ít bột ngọt đó. Thì với lại cuối cùng thì sẽ có 1 ly nước lọc nữa các bạn. Rồi bắt đầu thì chúng ta sẽ vô bằm tỏi trước nha. Thì chúng ta sẽ sử dụng 2 tép tỏi, các bạn đập tỏi ra cho nó thơm đó các bạn, có mùi tinh dầu tỏi nó sẽ dậy lên thơm hơn. Thì các bạn cứ bằm nhuyễn nó ra, đập dập thì các bạn cứ băm nhuyễn nó ra các bạn. Các bạn cứ băm từ từ cho nó nhuyễn ra ha. Thì càng nhuyễn thì tỏi của mình nó càng thơm nha các bạn. Thì các bạn cứ băm từ từ nữa ra. Thì tỏi thì mình đã băm xong rồi nè các bạn. Trên thiệt là nhuyễn nha. Tỏi thì mình đã băm xong. Thì để ra ha. Mình sẽ để ra một cái bạn để riêng một cái dĩa. Để một cái gì đó để đựng. Và một cái tô, một cái chén này cũng được. Thì kế tiếp thì chúng ta sẽ băm ớt nha. Băm ớt nha các bạn. Mình sẽ sử dụng 2 trái ớt. Thì các bạn cũng băm các bạn nào thích cay thì các bạn sẽ sử dụng nhiều ớt hơn ha. Các bạn nào ăn cay nhiều á, ớt này là ớt sừng cho nên nó rất là cay, cho nên mình sẽ sử dụng 2 trái. Ăn cay thì mình sẽ sử dụng 1 trái. Các bạn ớt thì các bạn cũng bằm nhuyễn ra luôn các bạn. Các bạn bằm nhuyễn ớt nó ra thì các bạn cứ bằm nó ra thì nó nhuyễn á, nhuyễn chừng nào thì ớt của mình nó sẽ giảm độ cay chừng nấy nha. Tại vì nó giảm cái tinh dầu, nó đã tỏ cái mùi ớt ra rồi đó các bạn. Mình bằm nhuyễn ra cái nước ớt nó ra cũng nhiều ha, cho nên ẩm ra ớt thì nó cũng sẽ đỡ cay hơn. Các bạn để nguyên trái các bạn bằm nhỏ nhỏ ra nó cũng rất là cay. Thì các bạn cứ bằm nhuyễn nó ra, cũng như tỏi đó, thì các bạn cứ bằm nhuyễn nó ra luôn. Cứ bằm từ từ thì nó cũng sẽ nhuyễn ra đó các bạn. Ớt này thì nó cũng có vitamin A nữa các bạn. Ớt cái màu đỏ thì nó cũng có vitamin A ha, nhưng mà chúng ta ăn ít thôi, ăn nhiều thì nó rất là nóng các bạn. Ớt thì mình đã bằm xong rồi đó các bạn. Mình đã bằm cho nó nhuyễn rồi ha. Các bạn cứ bằm từ từ cho nó thiệt là nhuyễn nha các bạn. Thì lúc đó mình sẽ ăn nó, ớt nó giảm cái độ cay của nó lại. Rồi bây giờ ớt thì mình đã bằm xong, thì mình đã để ra một bên trong tỏi các bạn. Hồi nãy mình lấy cái dĩa đựng tỏi nó hơi lớn, cho nên mình sẽ để ớt với tỏi chung luôn. Bây giờ tỏi với ớt thì mình đã bằm xong hết. Thì kế tiếp thì mình sẽ pha cái nước mắm nha các bạn. Bắt đầu mình sẽ phải đi pha cái nước mắm.
thì mình sẽ sử dụng một chén lưng cái chén nhỏ, cái chén đường mình đựng nước mắm á các bạn, đường ha, thì mình sẽ sử dụng một chén đường. Kế tiếp thì mình sẽ cho nước mắm vào các bạn, thì các bạn sẽ sử dụng tỷ lệ 1:1 nha. Một chén đường thì mình sẽ sử dụng một chén nước mắm ha. Các bạn pha đầu nước mắm chai cũng vậy, mà nước mắm mặn cũng vậy nha các bạn. Các bạn cứ pha tỷ lệ 1:1 đi, cái phần nước mắm nó sẽ ngon hơn ha. Đó. Thì mình cũng pha một chén nước lọc luôn các bạn. Thì các bạn để vào, rồi bắt đầu thì chúng ta sẽ quậy nó lên nha các bạn. Chúng ta sẽ rồi các bạn để dần dịu cái mùi đường lại, nó hơi ngọt các bạn ha, hoặc là nước mắm của mình nó hơi mặn á, thì các bạn sẽ cho vào đấy nửa muỗng cà 1/3 thôi các bạn. Nửa muỗng thì hơi nhiều ha, các bạn để 1/3 là được, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt vô đó ha. Thì các bạn cứ quậy đều nó lên, các bạn quậy đều cho nó tan cái phần đường nó ra nha các bạn. Thì chúng ta sẽ bắt lên một cái bếp, một cái nồi để chúng ta thắng cái phần nước mắm này leo lại ha, cho nó kẹo lại á các bạn. Các bạn thắng như vậy thì mình sẽ có thể mình ăn được lâu nha. Còn các bạn không thắng thì các bạn không có để lâu được. Tại vì mình có nước lọc á các bạn. Các bạn để lâu thì nước mắm nó sẽ không có ngon các bạn. Các bạn thắng nó lại thì nó sẽ kẹo lại ha. Cái màu của nước mắm của nó sẽ cũng đậm hơn và nó sánh đặc hơn các bạn. Mình sẽ để được vài ngày đó các bạn. Các bạn cũng có thể để được 1 tuần lễ. Mà các bạn thắng đi, bắt bếp lên thì các bạn để lên cho cái phần đường đó nó tan ra hết ha. Mình quậy nhẹ nhẹ cho nó tan, và các bạn bắt bếp lên nha. Các bạn bắt bếp lên, các bạn đun sôi cho mình 10 phút. 10 phút là cái phần nước của mình nó đã, phần nước mắm của mình nó đã sôi rồi đó các bạn. Nó sôi và nó kẹo lại á, nó sắc xuống bớt đó các bạn. Nó bắt đầu nước của mình nó đã nóng rồi đó các bạn. Nếu mà các bạn nó để sôi nhiều ha, thì các bạn thấy bọt thì các bạn hớt bọt nó ra để cho cái phần nước mắm của mình nó sẽ trong hơn nha. Thì các bạn để nó, bây giờ cái phần nước, cái nồi nước mắm của mình nó đã sôi rồi đó các bạn. Mình đã thắng nó lại, nó sôi rồi đó ha. Đó, bây giờ mình sẽ tắt bếp, mình để nguội nha các bạn. Đó, mình đã hớt bọt xong hết rồi đó. Tắt bếp mình để cho nó nguội, rồi bắt đầu mà các bạn để nguội rồi các bạn có thể để vô trong chai hoặc là keo, các bạn để ăn dần ha. Khi nào mà mình ăn á, nó bây giờ nó nguội thì mình chắc ra chén các bạn. Khi nào mình ăn á thì các bạn cứ đem ra để tỏi ớt vô là mình ăn được rồi đó các bạn. Không cần mình phải nêm đường bột ngọt lại. Các bạn nếu muốn chua á, bây giờ mình sẽ chua thì mình sẽ để thêm chanh nha. Các bạn ha, nó kẹo lại á, cái màu nó sắc rất là đẹp đó các bạn. Kẹo như lại các bạn làm như vậy nó giống như người ta bán ở ngoài tiệm á, sẽ thơm ha. Màu nước mắm rất là đẹp luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt vào để vào đây một miếng chanh nha. Mình sẽ cái này nó ít cho nên mình sẽ sử dụng ăn chua ít đó các bạn, cho nên mình sẽ sử dụng nửa miếng chanh thôi. Mình cắt nửa miếng chanh là được rồi đó các bạn. Rồi mình sẽ nặn vào đó ha. Nặn vào cái tô nước mắm của mình đó, là một lát nữa các bạn ăn với lại bánh hỏi nè, bánh ướt nè, cơm nè, gỏi cuốn đồ rất là ngon nha các bạn. Nó hơi chua chua, nó hơi chua chua ha, nó hơi mặn mặn, nó hơi ngọt ngọt nữa các bạn. Ăn rất là bắt cơm, ăn rất chấm với những cái món nó rất là bắt luôn các bạn. Các bạn thấy như vậy ha, các bạn thấy cái màu nước mắm của mình nó vẫn còn trong ha. Đó, nó trong lên, cái màu nó rất là đẹp và nó sánh lại các bạn. Thì các bạn ăn cay á, thì các bạn sẽ để tỏi với ớt vô. Các bạn không ăn ớt thì các bạn vẫn không để ớt vô vẫn được ha, nó vẫn ngon.
đó, các bạn để tỏi với ớt vô ha. Tỏi của mình nó sẽ không bị chìm xuống nha các bạn, nó không bị chìm xuống dưới cái chén nước mắm của mình ha, nó vẫn nổi như thế đó các bạn. Như thế thì các bạn muốn ăn như thế thì các bạn bây giờ cái chén nước chấm ha, nước chấm nước mắm tỏi chua ngọt tỏi ớt của mình giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Bạn thấy không, cái chén nước mắm rất là đẹp luôn, rất là trong luôn, rất là nó thơm nữa các bạn, tại vì nước mắm của mình thắng á, lại mình ăn được rất là lâu. Giờ cái món là cái chén nước chấm chua ngọt của mình giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video